Chôm Namaskà Chôm Pô Prea Phật Chôm Bày Này Prea Trai Rạt Đại Sĩ Kỳ Đại Cổ Rập Rạc Rạng Đọc Rạch Lên Sắp Sắp Kà Chôm Bà Kinh Pô Chôm Rạc Pô Nhiệt Nhôm Cả Nam Chạc Rục Rạng Chị Tì Rập Án Nóng Prea Thò Kịch Này Kà Sạc Sa Áo Prông Này Kà Nóng สัมมทกรรมฐานนี้ជាភារកិច្ចរបស់សាវកដែលជាអ្នកមានសទ្ធាជ្រះថ្លាមានសេចក្តីរាប់អានចំពោះព្រះពុទ្ធព្រះធម៌ព្រះសង្ឃហើយក៏មានសតិស្មារតីប្រព្រឹត្តតាម Nơi mẹ bà gọp đại ông bằng bầy đại dân cổ nơi nóng Brahmacharya thua kỳ sâu sâm mạ thị nâng bà nhà Cầm bông đại sắc xa Nơi nóng sạch tích vật hàn bạ đại bạc Vẫn đốc nơi sạch tích nâng bà nhà Aoi miên cầm lăng Nóng ca rả lật Chia bà cố miên sâm mạ đại đăng luôn ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សរសើរដល់បរិស័ទនោះថាបុគ្គលណាដែលមានសតិកំពុងតែគ្រប់គ្រងរក្សាបានល្អកំពុងតែទូមានរក្សាបានល្អទាំងកាយទាំងចិត្តឲ្យតាំងនៅមាំនឹងនៅ តាមធម៌វិន័យប្រតិបត្តិដោយសេចក្តីមិនប្រមាថហើយកំពុងតែមានបញ្ញាត្រិះរិះពិចារណាកំណត់ដឹងនៅក្នុងដំណើរនៃជីវិតដែលកំពុងតែប្រព្រឹត្តទៅឲ្យឃើញជាក់ច្បាស់ទៅតាមសភាវៈធម៌ ឲ្យប្រកាសត្រឹមតែកាយចិត្តឬក៏នាមនឹងរូបកើតឲ្យក៏រលត់ទៅវិញជាធម្មតានៃសភាវៈធម៌នោះមានសភាពមិនទៀងមានសភាពប្រែប្រួលមានសភាពអស់ទៅសូន្យទៅបែកធ្លាយទៅជាធម្មតាមិនមានសត្វមិនមានបុគ្គល បានធ្វើទុកនៅក្នុងចិត្តដោយយោនិសោមនសិការៈក្នុងអារម្មណ៍វិបស្សនាទាំងនាមរូបទាំងខន្ធ5ទាំងអាយតនៈធាតុឲ្យឃើញជាក់ច្បាស់ដោយបញ្ញាចក្ខុនឹងញាណកំណត់ដឹងរឿយរឿយ ធ្វើឲ្យចិត្តរបស់សាវកមានសេចក្តីចម្រើនដោយគុណធម៌គឺសតិនិងបញ្ញាបុគ្គលនោះឈ្មោះថាជាអ្នកកំពុងតែកម្ចាត់បង្កនៅរាគៈកម្ចាត់បង្កនៅទោសៈកម្ចាត់បង្កនៅអវិជ្ជាតណ្ហា ជាអ្នកអស់ទៅនៃអាសវៈកាមាសវៈអស់ទៅនៃតថាសវៈអស់ទៅនៃភវាសវៈនិងអវិជ្ជាសវៈឲ្យឆ្ងាយចាកអាសវៈធម៌ដែលជាកិលេសជាគ្រឿងសៅមកដេកត្រាំ នៅក្នុងសន្តានចិត្តនោះហើយបុគ្គលនោះឈ្មោះថាជាអ្នកបានកាប់ឆ្កានៅតណ្ហាដែលជាគ្រឿងចាក់ជ្រេះទាំងខាងក្នុងទាំងខាងក្រៅមិនឲ្យមានសេះសល់តណ្ហាជាគ្រឿងចាក់ជ្រេះនោះរមែងនឹងរលត់
tư bật tích bật đoan lực nông lột ni mình ấy sẽ xa lời chứ mô tha chìa bộ cốl mình lung lực nông ca bình chai xa thua ở nhiên nhàm nông cầm lăng nấy tần hà để thua ở sát xa thua ở sát lúc phòng về tại ca bình cháu cứ tần hà promo sát để miền phía để ca chồng rôm rôm rất ắt cho tại sự đầy tốc cứ chỉ riêng tốc ai kriêm krom ai chư chạp khlọp xa cả hai nhận tế hành tên sọc sàng phây khla chọn tốc nực nông ảnh lông cư phúc mình ai chênh ruôi phát trả ảm phí phúc nục lại hỡi có miền kỳ lệ chỉ cương đất rôl đòi phương tốc phương kỳ lệ nực nông cầm nô nấy khăn cục chiết cục cầm nát đằng ọ vẫn xa tốc nơi dịch đầy sao sắc xuôn tốc tô mà nó chừng yết chừng ọ mùi chiết tơ mùi chiết rốt tì bầm phật không miền lời bộ câu đề miền sẽ đề miền bằng nhà bàn bộ phật bạc được bạc được tam pramacharya thua cứ sở sở mạch thích nâng bằng nhà công phong đề liên chật nâng ai xa ai bỏ đi sật bởi chật xa bỏ đi sật nô hỏi chỉ vật nô có bỏ đi sật chí vật bò rì sật kì chí vật ọc nơi dịch đầy sao sắc xuống tốc tô mà nó chừng yết chừng ọc nông khán bằng những cả hỡi chí nẹ bàn đá nông sở mà bật đếp bật tía bật có bật đòi ông bật bầy miền chmô chpú tơ cảnh cầm phung đọc bò rì sắt cứ bệnh nập biên chỉ tí ọt tớ nấy sẽ đầy tốc bàn tớ đào trao gì tớ đám bóng nọ ní hai chìa bầm non rồi bọc bệnh sử mà xâm phút để bàn trả đăng nực nông lố miền bầm non tới muối cứ đập nòm sạc ở trên cha nữ sẵn xa được tục hết được chân cả nam cha cực rõ ông nhộm nhiên trời đại chịu bục côn mình miên dịch đầy bảo mát cầm chọc chùm non này tân hà chuộc giá sân áp rẻ sơ ma sâm phút trâm tẩy chồng bàn tử căn bảo nụ biến bần tẩy mình miền hết mình miền thần nặng nồng ca sắc xa prati bát ốc rung chật đam bay rồi lo trao nơi nồng cái lệ để chỉ cương sai mong miền rìa kia đồ xạ mô hạ tê dịch đầy tục nồng vật đạn ní mình chê chóc mình chê hỏi nhiệt chôn công rung vô nâng rốt tàm nâng cái lệch tân hà hỏi miền dịch đầy tục kriêm krom chư khlọc xa tế mà nè ai nực nông vật đạn ni đòi ẩm nai nấy cả chanh bao bình chắc bình chờ rồi bỏ mía chất ba cứ ạ vị trí nâng tần hàn lời
sông miền smart đấy thưa đầm na bự nhát bự nhál pro đầm na nơi chỉ vật tập bảo sạt lộc miền bờ màn tây bờ đà từ căn ti rụng lốc tóc hơi dương chết để đào khóc lơ ta ngày na nâng ruột chả tóc bạc ta ngày na nâng bàn tự đào cô đã đại presma samput rong chăm nơi trói niay núc bạc chẳng sông cả nam chắc rụt ông dùng nhiệt tượng ốc phương đồng nợ hỏi trống tớp ảnh rụt hót chả ẩm phí phẩy núc bạc sông kinh bó sông châm răng bó.